Nếu nhìn vào hình ảnh ở đảo Kauai ở bang Hawaii của nước Mỹ, rất có thể điều khiến bạn ngạc nhiên nhất không phải là bãi biển xanh như ngọc, những vách núi hùng vĩ hay rừng nhiệt đới đẹp như phim Hollywood. Thứ khiến nhiều người đứng hình lại là gà. Không phải vài chục con, cũng chẳng phải vài trăm con đâu, mà là hàng trăm nghìn con gà đi lại khắp nơi, lang thang lung tung linh tinh. Chúng băng qua đường như người đi bộ, nằm nghỉ dưới gốc cây, nhảy lên ghế công viên, lang thang trước siêu thị, sân golf, bãi biển, thậm chí còn đi vào sân bay. Có những nhà hàng khách vừa đặt đĩa khoai tây xuống thì một vài anh gà đã mon men tới xin ăn. Nếu sơ ý còn có thể bị cướp luôn cả miếng bánh. Điều kỳ lạ là mặc dù gà nhiều đến mức nhìn đâu cũng thấy, người dân địa phương lại gần như không bắt chúng về làm thịt. Chính quyền cũng đau đầu hàng chục năm vẫn chưa giải quyết được. Đàn gà ấy từ một loài vật nuôi bình thường đã trở thành một biểu tượng văn hóa nổi tiếng của hòn đảo này, nhưng họ cũng khổ sở vì nó. Vậy điều gì đã biến một hòn đảo thiên đường trở thành vương quốc của gà? Vì sao Hawaii thả rông hàng vạn con gà mà không ai dám ăn? Và ăn nó có ngon hay không thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu trong video này. Muốn hiểu vì sao đảo Kauai ở Hawaii nhiều gà đến như vậy, hãy quay ngược về thời gian rất xa, khoảng thế kỷ thứ 4 đến thế kỷ thứ 8. Những người Nam đảo, tổ tiên của người Hawaii ngày nay đã vượt hàng nghìn km Thái Bình Dương bằng những chiếc xuồng đôi khổng lồ để đặt chân lên đảo Hawaii. Họ mang theo rất nhiều thứ để xây dựng cuộc sống mới như là khoai môn, dừa, chuối, lợn, chó và cả gà. Những con gà đầu tiên ấy không phải để làm cảnh mà là nguồn thức ăn quý giá. Trên những hòn đảo xa đất liền hàng nghìn cây số, việc có một loài vật vừa đẻ trứng vừa cho thịt là điều vô cùng quan trọng. Theo thời gian, một phần số gà này mới thoát ra ngoài tự nhiên, sinh sống trong rừng và hình thành những quần thể gà rừng. Tuy nhiên số lượng của chúng khi ấy vẫn khá ít và được thiên nhiên kiểm soát. Và nếu có một thủ phạm khiến gà bùng nổ ở đảo Kauai ở Hawaii, nhiều người sẽ gọi tên thiên nhiên. Năm 1982, bão Iwa quét qua đảo Kauai với sức gió hơn 160 cây số một giờ. Hàng nghìn chuồng trại bị phá hủy, hàng chục nghìn con gà nuôi đã xổng ra ngoài. Lúc ấy người dân vẫn nghĩ chỉ cần vài tháng là bắt lại được hết. Nhưng không, đúng 10 năm sau, năm 1992, siêu bão Inaki, một trong những cơn bão mạnh nhất từng tấn công Hawaii tiếp tục đổ bộ. Sức gió vượt 230 km/h, gần như săn phẳng nhiều khu dân cư. Một lần nữa, vô số trang trại gà bị phá nát, lại thêm hàng chục nghìn con gà được giải phóng. Nhưng nếu chỉ có như vậy thì có thể là vẫn chưa đáng nói. Điều thú vị nằm ở chỗ, những con gà nhà này bắt đầu gặp những con gà rừng vốn đã tồn tại trên đảo hàng trăm năm. Chúng mới lai với nhau, kết quả là một giống gà mới xuất hiện. Chúng vẫn giữ khả năng sinh sản rất mạnh của gà nhà, nhưng lại thừa hưởng sự nhanh nhẹn, khả năng bay, kiếm ăn và trốn tránh kẻ thù của gà rừng. Ở hầu hết các nơi trên thế giới, nếu một đàn gà chạy vào rừng thì số phận của chúng khá rõ ràng. Chúng sẽ nhanh chóng trở thành bữa ăn cho cáo, cho chó sói, cho linh miêu, cho cầy, cho rắn lớn, cho đại bàng hay rất nhiều loài thú săn mồi khác. Nhưng tại đảo Kauai thì hoàn toàn khác. Đây là một trong số rất ít nơi trên thế giới gần như không có những loài săn mồi tự nhiên của gà. Không có cáo, không có chó sói, không có cầy, không có mèo rừng, không có những loài thú ăn thịt lớn. Sở dĩ như vậy vì đảo nằm giữa Thái Bình Dương, cách bờ biển California của nước Mỹ đến gần 4.000 cây số. Trong hàng triệu năm tiến hóa, rất ít động vật có vú có thể tự bơi ra đây hay là bay tới đây. Hệ động vật bản địa chủ yếu là chim, côn trùng và các loài sinh vật nhỏ. Đặc biệt, đảo Kauai còn là đảo duy nhất trong quần đảo Hawaii không có quần thể cầy magot sinh sống. Loài cầy này từng được đưa đến đảo Hawaii vào cuối thế kỷ thứ 19 để diệt chuột trong các đồn điền mía. Nhưng cái đảo Kauai, nơi mà gà bùng nổ số lượng, đã tránh được việc du nhập đó. Điều này vô tình khiến gà trên đảo gần như không có kẻ săn mồi đáng gờm. Thế là đàn gà bước vào cuộc sống giống như ở một thiên đường. Nếu bạn nuôi gà ở miền Bắc Việt Nam sẽ thấy mùa đông lạnh khiến gà phát triển chậm hơn. Ở châu Âu hay Canada thì còn rõ hơn, mùa đông tuyết phủ khiến nhiều loài động vật phải giảm sinh sản. Còn ở đây, nhiệt độ quanh năm luôn ở khoảng 22 đến 30 độ C. Làm gì có mùa đông, không có tuyết, không có sương giá, lượng mưa thì dồi dào, cây cối xanh tốt quanh năm, côn trùng giun đất, hạt cây, trái cây rụng, hạt cỏ lúc nào cũng sẵn. Thêm vào đó là thức ăn do con người vô tình để lại, khách du lịch ăn uống ngoài trời, nhà hàng, công viên, bãi biển, thùng rác. Đó đều trở thành những nhà ăn miễn phí của đàn gà. Một con gà mái khỏe mạnh có thể đẻ thêm khoảng 150 đến 250 quả trứng mỗi năm. Khi tỷ lệ gà sống sót rất cao vì ít bị săn bắt, chỉ sau vài thế hệ, số lượng đàn gà đã tăng theo cấp số nhân. Nhiều nhà sinh học cho rằng hiện nay riêng ở đảo Kauai thuộc quần đảo Hawaii có thể có hàng trăm nghìn con gà hoang, trong đó dân số của đảo chỉ hơn 70.000 người. Nói cách khác, có thời điểm số gà còn nhiều gấp nhiều lần số người. Thế nên, nếu lần đầu đến Kauai, bạn sẽ có cảm giác như gà mới là cư dân bản địa ở đây.
Buổi sáng 4-5 giờ tiếng gà gáy vang lên từ mọi hướng. Gà ra bãi biển, gà vào siêu thị, gà đi bộ trong công viên, gà lên sân golf, thậm chí khu vực sân bay nơi có quy định an ninh rất nghiêm ngặt cũng không thể ngăn hết những chú gà tự do đi dạo. Chúng không hề sợ người. Nhiều con còn học được cách đứng trước cửa nhà hàng để chờ khách làm rơi thức ăn. Có con còn nhảy hẳn lên bàn ăn ngoài trời. Một số khách du lịch kể rằng chỉ cần quay lưng vài giây là khoai tây chiên đã không cánh mà bay. Không ít tài xế cũng phải dừng xe giữa đường để nhường chỗ cho cả một đàn gà băng qua như đang nhường đường cho người đi bộ. Nếu đây là ở Việt Nam thì sao? Có lẽ nhiều người đã bắt đầu lên menu và chuẩn bị gừng rồi là chuẩn bị rất nhiều gia vị khác. Vì sao người dân ở đây không bắt về ăn? Đây có lẽ là câu hỏi được nhiều người quan tâm nhất. Nhìn hàng trăm nghìn con gà chạy ngoài đường, rất nhiều người trong chúng ta sẽ nghĩ ngay bắt về chén thôi. Nhưng thực tế lại không đơn giản. Trước hết, đây không còn là gà nuôi nữa. Phần lớn là gà lai sống hoang nhiều thế hệ. Chúng chạy rất nhanh, bay khá tốt, cảnh giác cao. Muốn bắt được một con đôi khi còn khó hơn cả bắt chim. Thứ hai, thịt của chúng không ngon như gà nuôi. Do vận động quá nhiều nên thịt rất săn chắc, thậm chí là rất dai. Chúng ăn đủ loại thức ăn ngoài tự nhiên nên hương vị cũng không ổn định. Nhiều người dân địa phương không thích sử dụng chúng làm đồ ăn. Còn với người Việt Nam có lẽ là vẫn chén ngon. Quan trọng hơn, việc tự ý săn bắt gà ở các công viên, khu bảo tồn hoặc đất công không phải lúc nào cũng được cho phép. Chính quyền địa phương có các quy định quản lý động vật và việc bắt, bẫy hay tiêu diệt gà phải tuân theo quy định cụ thể, không phải ai muốn làm gì thì làm. Ngoài ra, dù có được bắt vài nghìn con thì tốc độ sinh sản của chúng vẫn là quá nhanh. Chi phí để tổ chức những chiến dịch bắt gà quy mô lớn là rất cao, trong khi hiệu quả chỉ mang tính tạm thời. Sự thật là trong suốt nhiều năm, chính quyền đảo Cao Ai đã thử đủ phương án, nào là đặt bẫy, nào là bắt sống, nào là di chuyển, nào là kiểm soát sinh sản, thậm chí thuê các đơn vị chuyên nghiệp về xử lý. Nhưng tất cả đều gặp chung một vấn đề, đàn gà nó đẻ quá nhanh, nhanh hơn tốc độ con người loại bỏ. Hòn đảo lại có quá nhiều khu rừng, khe núi và thảm thực vật rậm rạp để chúng ẩn náu. Chỉ cần bỏ sót một số lượng nhỏ, vài năm sau quần thể lại phục hồi như cũ. Đó là lý do đến tận ngày nay, đảo Cao Ai vẫn chưa tìm ra phương pháp để giải quyết triệt để. Điều thú vị là theo thời gian, người dân dần thay đổi cách nhìn. Ban đầu họ coi gà là loài gây phiền toái. Ngày nay rất nhiều người lại xem chúng là một phần bản sắc của hòn đảo. Hình ảnh gà xuất hiện trên áo phông, cốc uống nước, bưu thiếp, móc khóa, nam châm tủ lạnh và đủ loại đồ lưu niệm. Nhiều doanh nghiệp địa phương còn dùng hình gà làm biểu tượng thương hiệu. Khách du lịch cũng coi việc chụp ảnh với những chú gà lang thang trên bãi biển hay giữa phố là một trải nghiệm chỉ có ở nơi này. Đó là một nghịch lý rất thú vị. Một loài vật bị xem là vấn đề sinh thái, ngay lại trở thành đại sứ du lịch không chính thức của hòn đảo. Câu chuyện đàn gà ở đây thực chất không chỉ là câu chuyện về gà. Nó là một bài học sinh thái rất điển hình về việc một loài vật bình thường có thể bùng nổ số lượng khi hội tụ đủ 4 điều kiện. Một là có nguồn gốc từ vật nuôi, hai là được giải phóng ra tự nhiên sau thiên tai, ba là gần như không có thiên địch, và 4 sống trong môi trường khí hậu thuận lợi quanh năm. Ngày nay, mỗi khi nhắc đến đảo Cao Ai, người ta không chỉ nhớ đến những bãi biển, những vách núi hay các bộ phim Hollywood từng quay tại đây, mà còn nhớ đến những đàn gà vô tư đi dạo khắp hòn đảo. Chúng vừa là nỗi đau đầu của chính quyền, vừa là nét đặc trưng khiến nó trở thành một trong những hòn đảo kỳ lạ và đáng nhớ nhất ở nước Mỹ. Chỉ từ vài đàn gà sổng chuồng sau bão, thiên nhiên đã viết nên một câu chuyện mà có lẽ không một nhà biên kịch nào có thể tưởng tượng nổi ra. Cảm ơn vì quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất.